đều thích chiếm chút lợi nhỏ. Len đeo cái vòng ngọc mẹ gửi từ quê lên luôn. Mình khuyên nó tháo ra. Đây là vòng chuyển vận đó. Đã nhận chủ rồi. Người khác đeo chỉ rước xui xẻo thôi. Nhưng bạn cùng phòng mắng mình nguyền rủa nó. Kết quả ngày hôm sau té lầu luôn. Ấy vậy mà nó chẳng chịu sửa. Còn chỉ mình mắng, Tống Băng, tại tao đeo vòng của mày mà gãy chân. Mày phải đền tiền. Mình nghe xong cười khẩy. Nó còn muốn moi tiền để chiếm lợi nữa sao nổi. Nhưng nó đâu biết, xui xẻo của nó mới chỉ bắt đầu thôi. Gần tốt nghiệp, mẹ gửi mình một cái vòng ngọc. Nhưng mình vừa xuống lấy đồ ăn ngoài, cái vòng đã nằm trên tay bạn cùng phòng Liễu Như Yên rồi. Nó ám chỉ mình, Băng Băng, cái vòng này đeo vừa tay tao quá. Chẳng lẽ mày mua làm quà sinh nhật cho tao hả? Mình nghe xong giật mình. Như Yên, cái này mẹ tao xin để chuyển vận cho tao. Đã khai quang rồi, người khác đeo chỉ rước xui thôi. Mày tháo ra dùng tao đi. Nhưng Liễu Như Yên không tin, đổi mặt ngay tại chỗ. Mày đừng hù dọa tao nữa. Tao xui 8 đời mới ở chung phòng với mày. Nói xong nó quăng luôn cái vòng lên giường mình. Mình vội cắt cái vòng ngay, nhét vào túi trong cùng của áo. Mẹ dặn kỹ lắm, vòng chuyển vận phải để gần người 14 ngày mới đeo được. Nhưng hôm sau, tiết bơi, mình phát hiện cái vòng trong túi biến mất luôn. Vì áo là bạn trai phụ giao cất dùm. Mình lập tức gọi cho anh ấy. Mày có thấy cái vòng của tao đâu không? Nhưng anh ấy cứ đánh trống lảng. Mình hoảng lên ngay. Rốt cuộc có phải mày lấy không? Đây là vòng chuyển vận. Người khác đeo sẽ xui xẻo đó. Vừa dứt lời, phụ giao cũng nóng lên. Tống Băng, mày đừng vu khống tao nữa. Tao là con trai, lấy vòng của mày làm gì? Nói xong anh ấy cúp máy cái rụp. Lúc này mình tuyệt vọng luôn. Định gọi mẹ thú nhận chuyện này. Nhưng vừa mở máy, đã nhận tin nhắn từ nhỏ bạn thân Toto. Băng Băng, mày xem trong video này có phải bạn trai mày không? Đó là một đoạn video mờ mờ. Nhưng rõ ràng người trong đó là phụ giao. Anh ấy đang ở phòng riêng nhà hàng, tổ chức sinh nhật cho một cô gái. Mà trên tay cô gái đó còn đeo một cái vòng ngọc, giống hệt vòng chuyển vận của mình. Mình sốc luôn. Đây chẳng phải Liễu Như Yên sao? Nhớ lại thời gian này, Liễu Như Yên cứ bám dính lấy mình, nói với phụ giao là dạo này nghèo, muốn ké cơm. Mình còn tưởng nó quen ăn cùng mình. Ai ngờ lại đi cưa cầm phụ giao. Mình vội gọi ngay cho Liễu Như Yên, nhưng điện thoại không ai nghe. Lúc này mình lướt vòng bạn bè của nó. Người mình thích tặng quà mình thích. Sinh nhật vui gấp đôi luôn. Bên dưới còn đăng 2 tấm ảnh. Một tấm là Liễu Như Yên tựa vai phụ giao tình tứ. Tấm còn lại chính là vòng chuyển vận mình mất, được Liễu Như Yên đeo trên tay. Mình tức xít thổ huyết luôn. Nhắn ngay cho Liễu Như Yên. Liễu Như Yên, cái vòng mày đeo là vòng chuyển vận của tao. Tao đã nói với mày rồi, cái vòng ngọc này người khác đeo sẽ rước xui. Không phải hù mày đâu. Mày trả tao nhanh đi, không thì có chuyện tao cũng không giúp được. Nhưng Liễu Như Yên chẳng định trả vòng, còn chặn luôn mình. Mình đành phụ giao, đưa ảnh vòng bạn bè của Liễu Như Yên dí vào mặt anh ấy. Ai ngờ phụ giao vẫn cứng miệng. Băng Băng, tao không hiểu mày nói gì. Vòng ngọc chẳng phải giống nhau hết sao? Mày cầm mỗi tấm ảnh đã hỏi tội tao. Nghi ngờ hơi quá rồi đó. Mình lại tung video Toto gửi cho anh ấy xem. Phụ giao thấy vậy hoảng lên. Mày dám lén theo dõi tao hả? Tao chỉ đi dự sinh nhật bạn cùng lớp thôi, sao nào? Mày xem hết video rồi nói tiếp. Khi thấy đoạn cuối video, Liễu Như Yên hôn lên mặt phụ giao một cái. Anh ấy im luôn không nói nổi. Lúc này Liễu Như Yên đứng chắn trước anh ấy. Tống Băng, đừng tưởng mày có chút tiền là muốn làm gì thì làm. Hồi đó phụ giao không đóng nổi học phí, đành nhịn nhục nịnh mày thôi. Người anh ấy yêu thật sự là tao. Nghe vậy, mình hơi thất vọng. Phụ giao, mày cũng nghĩ vậy hả? Phụ giao không nói gì, chắc không muốn mất mặt trước Liễu Như Yên. Nếu đã vậy, thì tụi mình chia tay đi. Nhưng Liễu Như Yên vẫn không trả vòng, thậm chí chẳng về ký túc nữa. Mình đành đến phòng múa canh. Cuối cùng cũng bắt gặp Liễu Như Yên vừa tan học. Đối mặt với câu hỏi của mình, Liễu Như Yên đắc ý lắm. Cái vòng này tao không muốn trả mày. Mày làm gì được tao chứ?
Giờ Phụ Giao cũng là của tao. Tụi tao sống chung luôn rồi. Mình tức điên lên. Nhưng Liễu Như Yên niệm tình bạn cùng phòng. Tao cảnh cáo mày trả vòng của tao ngay. Không thì không kịp đâu. Nhưng Liễu Như Yên chẳng thèm để tâm. Rõ ràng đây là vòng bạn trai tao mua cho tao. Mày dựa vào đâu bảo là của mày? Liễu Như Yên, tao nói lần cuối. Đây là vòng chuyển vận. Người khác đeo sẽ xui xẻo đó. Mày bị điên hả? Mày còn nguyền rủa tao nữa. Tao báo cảnh sát đó. Lời khuyên chẳng ai nghe. Xui xẻo tự rước lấy. Nó đã muốn giữ bằng được thì tao cũng chẳng nói thêm gì. Liễu Như Yên còn là một hát dân múa 100.000 fan. Hôm đó mình tình cờ thấy nó kể chuyện cái vòng trong livestream. Bạn cùng phòng tao bị ảo tưởng. Cứ khăng khăng cái vòng này là của nó. Nhưng rõ ràng bạn tao tặng tao mà. Nhưng nhỏ đó cứ bảo đây là vòng chuyển vận của nó. Tao đeo sẽ xui xẻo. Nhìn nó tội nghiệp ghê luôn. Fan trong livestream bắt đầu bênh vực. Bạn cùng phòng mày chắc thích cái vòng của mày rồi. Giờ là xã hội pháp luật. Vậy mà còn dám cướp đồ, điên rồi hả? Chắc là đồ điên thật. Mày tránh xa nó ra. Nhưng có một bình luận khác hẳn. Bạn ơi, cái này hình như đúng là vòng chuyển vận thật. Nếu không phải của mày, trả lại đi là hơn. Không thì xui xẻo thật đó. Bình luận này nhanh chóng bị fan chú ý. Như Yên, đây không phải nhỏ bạn ảo tưởng của mày đó chứ? Nó còn mò vào livestream luôn. Kinh dị quá. Mày báo cảnh sát đi. Biết đâu nó bị tâm thần thật. Liễu Như Yên giả vờ sợ hãi. Cảm ơn mọi người quan tâm. Tí tao tắt livestream rồi báo cảnh sát ngay. Mình chẳng lo nó báo cảnh sát. Vì cái vòng vốn là của mình mà. Nó có trăm lá gan cũng chẳng dám. Nhưng thấy Liễu Như Yên hống hách vậy. Mình muốn xem sức mạnh vòng chuyển vận thế nào luôn. Thế là mấy ngày sau, mình bắt đầu theo dõi livestream của Liễu Như Yên. Cuối cùng một tối nọ, Liễu Như Yên đang khoe vũ đạo thì té nhào từ cầu thang xuống. Ngay lập tức livestream tắt cái rụp. Mình đoán chắc nó ngã không nhẹ đâu. Quả nhiên hôm sau, mình thấy bài bàn tán trên diễn đàn trường. Mấy bạn nghe chưa? Con bé Liễu Như Yên lớp múa trường mình đang livestream thì té từ lầu xuống. Giờ cấp cứu kia. Thật hay giả vậy? Nga thế này, chẳng lẽ sau này không múa được nữa? Chưa rõ, nghe bảo bạn trai nó canh ngoài phòng mổ cả ngày lẫn đêm. Mày tưởng bạn trai nó lo cho nó hả? Nghe nói là nhà hai đứa ở chung hết hạn rồi. Đang vội đi đòi tiền nó đó. Bạn cùng phòng Lý Vân cũng kể mình nghe. Liễu Như Yên bị gãy chân rồi. Chắc lâu là mới múa lại được. Mà Phụ Giao thì vì nó không livestream kiếm tiền được. Cãi nhau với nó một trận to. Vì căng quá. Màn cãi nhau của hai đứa bị đám đông hóng hớt quay lại, đăng luôn lên mạng. Giờ ai cũng biết hát cần múa Liễu Như Yên. Có một anh bạn trai ăn bám rồi. Mình vốn định yên lặng xem kịch vui. Ai ngờ cái kịch vui đó lại tìm tới mình. Hôm đó mình đang tự học ở thư viện. Vừa ngồi xuống thì bị Phụ Giao lôi ra ngoài. Tống Băng, mày có động tay động chân gì với cái vòng đó không hả? Như Yên livestream múa bao lâu nay có sao đâu. Chắc chắn mày cay vì Như Yên cướp tao, nên bày trò trả thù nó. Giờ Như Yên tạm thời không múa livestream được. Tiền thuốc men với thiệt hại mày phải chịu trách nhiệm. Phụ Giao chắc bị kích động dữ lắm. Nói năng cứ lộn xộn cả lên. Mình tức đến bật cười luôn. Cái vòng của Liễu Như Yên chẳng phải mày mua làm quà sinh nhật cho nó sao? Sao giờ có chuyện lại thừa nhận là của tao vậy? Phụ Giao, mày lén lấy vòng của tao tặng nhỏ ba cũng thôi đi. Giờ nhỏ ba có chuyện còn bắt tao chịu trách nhiệm. Mày không thấy mình vô liêm sỉ quá hả? Nói xong mình tát cho anh ấy một phát. Phụ Giao cũng định đánh lại. Mình vội hét to, mọi người ơi cứu với. Có người định đánh người kìa. May sao lớp mình có mấy bạn đang tự học ở thư viện. Súng lại ngay lập tức. Phụ Giao chỉ chừng mình một cái, rồi vội vàng trốn mất, vì không moi được tiền từ mình. Chỉ nửa tháng sau Liễu Như Yên đã livestream lại. Chân nó chưa lành hẳn, chỉ ngồi trò chuyện với mọi người thôi. Nhìn Liễu Như Yên tiểu tụy trong camera, fan lo lắng lắm. Chị ơi sao trông mệt mỏi quá vậy? Không nghỉ ngơi đủ hả? Liễu Như Yên thở dài một cái. Không biết sao nữa. Dạo này tao xui kinh khủng. Đầu tiên là livestream té cầu thang.
Rồi đi xịt axit bị hỏng mặt. Hàng xóm tầng trên còn vu oan tao lấy đồ của họ. Lần kỳ nhất là nửa đêm về nhà, thấy trên giường tao có một thằng lạ hoắc nằm luôn. Sợ quá tao báo cảnh sát ngay. Nhưng cảnh sát tới thì chẳng thấy gì hết. Lúc này có một bình luận nhắc nó: chắc tại mày đeo vòng chuyển vận của người khác. Trả lại cho chủ đi. Không thì còn xui nữa, thậm chí nguy hiểm tới tính mạng. Người này chính là bạn lần trước nhắc Liễu Như Yên. Tò mò ngay lập tức. Người này rốt cuộc là thần thánh phương nào vậy?